coronavirus nha quý vị. Yeah, I've taken it myself for over 4 years, so has my wife. I have a number of physician friends who are very famous who also take it. I wasn't selling it to them. They knew what I was working on, and therefore they wanted it. So we Bác have... sĩ Johnson, let me translate that so that the audience know. Bác sĩ Johnson nói là ông ta và vợ của ông ta cùng với lại một nhóm bác sĩ phẫu thuật gia, Orthopedic Surgeon, đã tin tưởng bác sĩ Johnson, nên là một nhóm bác sĩ đó của ông ta rất là nổi tiếng cũng đang sử dụng dược thảo PCA trong vòng 4 năm qua. Và đồng thời Thu Thảo cũng làm, dược sĩ Thu Thảo của quý vị đang ngồi đây, khi biết bác sĩ Johnson 5 tháng qua thì cũng đang sử dụng cái dược thảo PCA ở trong người của mình. Không phải là chỉ có vì là khuẩn corona đang hoành hành trên thế giới rồi muốn bảo vệ mình, mà nó có những cái lợi điểm khác mà Thu Thảo thấy là nó xứng đáng và nó ưu tú, và nó nội 5 cái chức năng của thành phần PCA á, là một loại oxy hóa mạnh nhất, mạnh hơn vitamin E 10 lần, một loại chống sưng nhất, anti-inflammatory, và nó là một loại trụ sinh, giống như hồi nãy chúng tôi đã chia sẻ hồi lúc đầu, thiên nhiên, tự nhiên cho cơ thể của mình, và nó là một loại chống vi khuẩn, và nó là một loại chống vi trùng. Thì đó là nội 5 cái chức năng đó thì Thu Thảo cũng đã thấy xứng đáng để mà sử dụng cho mình trong suốt 5 tháng qua khi mà biết đến bác sĩ Johnson. Và 17 cái bằng phát minh nữa thì rằng là Thu Thảo không còn thắc mắc để mà bỏ cái thành phần nguyên liệu PCA này vô trong cơ thể của mình, để mà mình giúp cho mình rằng là khỏe hơn, trẻ hơn, hoặc là chống khuẩn, thì có phải là tuyệt vời đúng không quý vị? I'd like to say there are two contraindications, which actually could be benefits on the other side. The contraindications are, one, because it does lower the blood sugar a little bit. If you are diabetic, then you should be carefully managed. And the other one is that it will thin your blood some so that you don't have a blood clot, so that if you were already on an anticoagulant, you would, if you were taking this, then you would have to be more carefully managed. So it's interesting that the two complications, one that lower your blood sugar and thin your blood, would be like taking aspirin to thin your blood, and then you would have lower your blood sugar, which could be a benefit to most Americans who overeat. That's right. So bác sĩ Johnson cũng rất là kỹ lưỡng và chia sẻ là hai cái phản ứng phụ của thành phần nguyên liệu PCA là như vậy. Thứ nhất là nó sẽ hạ được cái lượng đường trong máu của mình một chút. Nếu những ai bị tiểu đường thì đó là cái phản ứng phụ tốt. Còn nếu những ai mà bị thiếu đường hoặc là đường thấp thì mình cũng phải cẩn thận, là nếu mình dễ say sẩm mặt mày hoặc là nhức đầu chóng mặt thì là uống cái thành phần nguyên liệu dược thảo PCA này thì mình cũng phải coi thử là mình ăn uống cái lượng đường của mình nó có đầy đủ hay không. Rồi cái phản ứng phụ thứ hai mà bác sĩ Johnson nói là phản ứng phụ thì là mình phải nói ra cho rõ ràng cho mọi người thấy, thì là nó sẽ làm máu của mình bớt đông lại, thin cái blood của mình. Thì những người mà lớn tuổi từ 30 trở lên á, thì thường bác sĩ sẽ cho mình một viên aspirin uống vô để cho máu huyết của mình á, nó không có bị đông, để mà bị tai biến mạch máu não, bị cardiac, tim mạch bị nghẽn. Là thường những khi mà mình về già lớn tuổi không có đi đứng tập thể dục á, thì máu của mình nó bị đông, nó bị blood clot, hoặc là những người lớn tuổi sẽ thường bị mổ xẻ thì phải uống một cái viên thuốc aspirin hoặc là Plavix hoặc là Coumadin để mà hạ cái giảm thiểu cái cơ hội bị máu đông. Thì bây giờ uống PCA vô thì quý vị sẽ giảm thiểu được cái máu đông ở trong người của mình. Nếu mình chưa uống aspirin thì nó sẽ tốt cho mình. Còn giờ mình uống aspirin rồi cộng thêm PCA nữa thì là mình sẽ đi thử máu mỗi 3 tháng thì sẽ thấy được là cái máu của mình nó không có bị đông nhiều nữa. Thì bác sĩ cũng sẽ thấy là nó ổn, nó chuẩn. So I share with them the side effects. I have something to say, okay? If I was doing this presentation, I would open it with a statement that says, much of what you're going to hear today is going to be rather amazing to you. But it isn't just what either Dr. Johnson has discovered. There's a large body of medical literature that supports every single thing that is going to be told you today, and anything that has been discovered by Dr. Johnson that's being marketed by Dr. J's Natural
is all supported by independent contract laboratory evidence. So, bác sĩ Johnson chia sẻ rằng là tất cả những gì ông ta chia sẻ ngày hôm nay cho mọi người, cho quý vị nghe là đều có kiểm nghiệm lâm sàng và có những sách vở chứng minh independent, là không phải là từ bác sĩ Johnson tạo ra, mà là nó đã có sẵn ở trên kiểm nghiệm lâm sàng của những bác sĩ khác, của những khoa học gia khác, trên cái thành phần nguyên liệu PCA protocateoic or protocateoic acid này. Nên nói như vậy để cho quý vị thấy rằng là chúng tôi không có thiên vị về cái thành phần sản phẩm này là vì nó là của chúng tôi hoặc là có 17 cái bằng phát minh. Và bác sĩ Johnson nói rằng là nhờ công ty Dr. J's Natural của Dược Sĩ Thu Thảo làm những cái sản phẩm này cho ông ta với cái sự điều hành và điều khiển của ông ta, để mà những cái sản phẩm ra đời trên thị trường đều nó giữ lại cái hình hài của thành phần nguyên liệu PCA là những con dao như vậy, để rồi nó sẽ hiệu quả hoặc là nó sẽ ưu tú để mình vừa tốt cho sức khỏe mà cũng là vừa chống được vi trùng vi khuẩn, diệt được vi trùng vi khuẩn ngay lập tức và last được cho mình 24 tiếng nha quý vị nha. I have something further to add. Also, what you've been told today has been validated by the fact that it passed the high bar in order to be granted United States patents. So, bác sĩ Johnson nói rằng là để mà những gì quý vị nghe được về thông tin thành phần nguyên liệu PCA ngày hôm nay cùng với bác sĩ Johnson và Thu Thảo chỉ có thông dịch, thì là ngoài những cái dữ kiện ở trên online về sách vở kiểm nghiệm lâm sàng riêng tư về những phòng lab independent đó không có liên quan gì tới chúng tôi, thì nó cũng đã nói về thành phần nguyên liệu PCA này là như thế nào rồi. Còn đồng thời quý vị càng phải an tâm và cảm thấy rằng là an toàn hơn hết nữa là tại vì hội đồng để mà cấp cho bằng phát minh của bác sĩ Johnson á, cho bác sĩ Johnson với thành phần nguyên liệu PCA này á, là rất là khó khăn để mà được một cái bằng phát minh, huống hồ chi là 17 cái bằng phát minh trên thành phần nguyên liệu này. Thì bác sĩ Johnson muốn chia sẻ như vậy để cho mọi người cảm nhận được và yên tâm được khi mà mình xài tới cái sản phẩm có thành phần nguyên liệu PCA. Tất cả những sản phẩm mà làm thì tí nữa những cái show sau thì chúng tôi sẽ chia sẻ từng sản phẩm một. Thì có một cái câu hỏi cuối cùng thì là her last question and then she has a question for you. Oh, okay. Cuối cùng là hiện nay những cái người bệnh ốm đau rất là nhiều và họ cần những cái máy trợ thở hoặc là cái hỗ trợ để thở, thì cái dung dịch PCA á có thể là đổ vào trong này để mà xông hơi, thì đây là một cái hình thức là mà bên mình có thể là tư vấn để cho những người mà đang bệnh có thể là giúp họ để mà họ có thể là dễ dàng vượt qua căn bệnh hơn. Vậy thì bác sĩ hãy chia sẻ làm sao cái nước cái dung dịch này có thể là giúp cho cơ thể và những người bệnh có thể là vượt qua cái căn bệnh một cách nhẹ nhàng hơn. Rồi lấy cái chai luôn rồi để chị hay hỏi bác sĩ Johnson. Take your microphone where you. Lấy cái chai trắng. So Dr. Johnson, Lindy is asking, with this humidifier, a personal humidifier like this, can a person with COVID positive right now using PCA and water pour it in here and then use to breathe it, so that what will it do for that person? Okay. I don't have any direct evidence, and I do not have any clinical evidence that this would be a way that you could treat people, because we've not subjected to a trial. But based upon the fundamental basic science, I know that this would be safe. I've done it myself. I know that it didn't cause any irritation in doing it. I wasn't treating anything, I was just testing it myself. So I would say that on an emergency basis, in a community perhaps like Vietnam, but there's no other alternative, this would be a reasonable, safe choice, in my opinion, understanding that it's only based upon basic science, not based upon any extensive clinical study. Can you go, let me translate, and then can you think about when you breathe it in with the PCA and water, you are hoping that the lung
and the esophagus has the PCA to puncture any viruses Correct. that normally they stay around your esophagus and your lung cell, right? Before they get all the way there. The virus is going to enter through your nose or mouth, could enter through your eyes because there's a lacrimal gland that goes to your pharynx, but the ultimate target is the lungs. It isn't originally looking after your skin or kidney or whatever, it's going for your lungs. So, and if it can be interrupted at the mouth or the nose, like the tablet you took, by the way, we made it to interrupt at the mouth, because we know it'll coat the entire mouth. I could give you a story on that. Or we know that if you were to spray water and PCA in your nose, we know that it actually infiltrates the hairs of the nose so that it impregnates them. It isn't on the coating. It coats hairs of the skin, but impregnates the nose. I've done that myself, so I know, and looked at it under a microscope. And then before the virus gets all the way to your lungs, it harbors for a while in your nose, pharynx, or in your lacrimal gland. So this would be perfusing the track on the way to the target. And so it seemed like it would make some sense to me. I mean, I don't know, I can do it on this and prove that it doesn't, there's no problem. I mean. So bác sĩ Johnson nói như vậy nè quý vị. Trên kiểm nghiệm lâm sàng người thiệt thì bác sĩ Johnson chưa có chứng minh được cái này nó sẽ trị được khuẩn corona. Nhưng mà ông ta nói rõ ràng như vậy là tại vì ông ta là một bác sĩ và một nhà khoa học gia và nhà phát minh. Do đó ông ta nói rõ ràng để mà ông ta không có nói xạo. Nhưng ông ta nói trên sách vở và kiểm nghiệm lâm sàng và bằng phát minh thì ông ta đã dùng cái máy này trên người của ông ta, nhưng mà ông ta không có treat là vì ông ta không có bị coronavirus, không có dùng để mà chữa COVID trong người của ông ta. Thì ông ta nói là không có bị irritation, không có bị khó thở, hoặc là không có bị hại phổi, hại sức khỏe của mình. Thì ông ta nói rằng là khi mà mình thở cái này vô á, là mình thở cái thành phần nguyên liệu PCA, mà cái con vi khuẩn corona thì nó thích nằm ở và nó thích đến với cái phổi của mình để nó hoành hành. Đó là lý do tại sao mà những người bị dương tính coronavirus là thường là khó thở và tắc thở chết, là vì nó bị cái con coronavirus nó ăn những cái tế bào trong phổi của mình, do đó phải cần dùng máy trợ thở. Thì bây giờ cái này là cái cách mà nhanh nhất để mà đi đến từng tế bào trong cuống họng và tới cái phổi của mình với cái thành phần nguyên liệu PCA, rồi để mà nó đâm lũng những cái màng mũ ở ngoài của con vi khuẩn corona. Rồi sau đó là physical, rồi sau đó là chemical, thì PCA nó sẽ giết những cái protein trong cái con vi trùng vi khuẩn corona là như vậy. Most effective way of doing what you want to do in Vietnam. So bác sĩ Johnson nói là hiện thời ở bên Việt Nam, nếu mà dịch bùng nổ coronavirus như vậy mà để cho hữu hiệu nhất và chữa trị và giúp đỡ người Việt Nam và những người khuyết tật ở bên đó đang bị dịch, mà bây giờ ở trong bệnh viện họ từ chối hoặc là họ không thèm chữa nữa và để cho nằm đó chết, mà rồi cũng không mang đi xác chết, thì quý vị cũng biết rằng là quá là đau thương, đúng không quý vị? Thì bác sĩ Johnson nói là cái viên PCA con nhộng 500mg thì công ty của Dr. J's Natural sẽ đưa ra phía bên Hương cần 20 người đang cần cấp cứu. Bên Lễ cần bao nhiêu người? Lễ không biết rễ nào, nhưng mà Lễ nghĩ chắc cũng vô số cỡ 20-30 người. Rồi, là bên anh Thành Lễ, Ngọc Trong Tim, những ai ở bên Việt Nam hoặc là những người khuyết tật nào mà cần sự giúp đỡ của anh Lễ, có được cái viên thuốc này, cái chai thuốc này, thì Thu Thảo sẽ gửi qua cho anh Lễ, rồi anh Lễ sẽ đưa tới tay của quý vị. Mình sẽ đi đường máy bay cho nó nhanh nha quý vị nhé. Và khi đó thì quý vị liên lạc ở dưới số phone ở trên của chúng tôi ở dưới đây, là những ai cần sự giúp đỡ thì cứ đăng ký vô. Bên Lindy thì cần khoảng chừng bao nhiêu người đăng ký? Em nghĩ là chắc cũng sẽ cần tầm 50 người đổ lại. Sau hôm nay thì em sẽ làm một cái truyền thông đến với một số hộ doanh nghiệp và các cái bệnh viện, thì ai cần thì mình sẽ đăng ký, lấy danh sách và sẽ báo lại. Và tất cả những cái thuốc này á, sẽ chuyển nhanh bằng đường máy bay trong vòng cỡ tầm 5 ngày thì mọi người sẽ nhận được. 5 ngày đến 7 ngày. Đúng rồi, 5 ngày thì mọi người sẽ nhận được cái việc này. Thì hy vọng
sau cái buổi này thì mình sẽ tiến hành luôn. Dạ. Thành lễ hồi nãy giờ nghe ông Dr. Johnson cũng như là Dược Sĩ Thu Thảo, em Linh cũng như chị Hương Trương là những ân nhân đến với chương trình Ngọc Trong Tim. Tôi rất là xúc động. Bây giờ cũng phải kèm mấy lần, nhưng mà phải nói là rất hạnh phúc. Thank you so much. You're welcome. Thành lễ, Lindy cùng chị Hương, chúng tôi xin cảm ơn quý vị đã bỏ thời gian nghe những cái chia sẻ của bác sĩ Johnson về thành phần nguyên liệu PCA, 17 cái bằng phát minh trên những cái sản phẩm mà do công ty Quick Brand Dr. J's Natural tại nhà máy ở Garden Grove, California sản xuất cho ông ta, và hy vọng rằng là sẽ mang được một cái niềm hy vọng mới, nguồn ánh sáng đến cho mọi người đang ở bên Việt Nam mà đang bị khuẩn corona mà không có thuốc chữa và cũng không có vaccine để mà được chích. Thì hy vọng rằng là tất cả các anh chị em chúng tôi cũng sẽ cố gắng là nếu ai cần chữa trị ngay lập tức thì hãy liên lạc ở dưới cái kênh của chúng tôi với cái số phone ở dưới hoặc là email. Và quý vị cứ theo dõi cái kênh của chúng tôi thì mỗi ngày chúng tôi sẽ cập nhật là với những cái thông tin gì hay ở bên Mỹ này thì sẽ chia sẻ cho quý vị, và những cái sản phẩm nào nên sử dụng trong cái mùa đại dịch này thì chúng tôi cũng sẽ chia sẻ cho quý vị nha. Xin cảm ơn và xin chào tạm biệt.